Anh em có nhu cầu mua áo Free Fire thì hãy đến ngay với áo freefire.com. Áo cực đẹp, giá siêu rẻ. Đường link code shop áo thì mình sẽ để trên phần mô tả nha anh em. Hello anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại với channel mình. Thì mình là Mino TV đây. Rồi, ok thì hôm nay thì mình sẽ mang đến cho anh em là một số cái thông tin rất là mới về cái bản OB18 nhá. Thì hôm nay thì mình sẽ mang đến cho anh em đó sẽ là cái con pet mới này, rồi một cái khẩu súng mới này và một cách để mà sử dụng cái lượng ngụy trang nhé. Đấy thì một điều chắc chắn là anh em rất là mong chờ đó chính là cái con pet mới là cái con gì. Thì ok thì bây giờ thì mình sẽ cho anh em xem luôn. Thì đây chính là cái hình ảnh của cái con pet mới anh em. Thì người ta cũng mới để là cái hình ảnh này thôi. Và cái hình ảnh này thì mình lấy ở trên trang Facebook của máy chủ Indo nha anh em. Đấy, máy chủ Indo nhé. Và ở đây thì chúng ta thấy đó sẽ là có một con cáo nhưng mà một con cáo nhá, và có một cái có một cái skin của kiếm katana huyết nguyệt ở trên người này anh em ơi. Và ở giữa cái cổ của nó thì có một cái vòng, nói chung là có một cái vòng đấy rất là đẹp luôn. Và cái kỹ năng của nó thì mới được dự đoán thôi, tại vì là anh em hãy nhìn cái hình này nhá. Thì đây là cái hình ở trong cái bộ sưu tập của, nói chung là người ta đã tạo ra rồi nhưng mà người ta chưa áp dụng vào game đâu. Thì ở đây thì chúng ta có đó là ba cái skin của con ba cái skin của con cáo này, nhưng mà vẫn chưa được biết tên đâu nha. Đấy, vẫn chưa được biết tên đâu. Còn hai cái huy hiệu kia là hai cái huy hiệu của thẻ vô cực. Còn hai cái còn lại thì ở phía dưới ấy, thì đó chính là cái bản thiết kế. Thì mình cũng chưa biết được là mấy cái bản thiết kế này là để thiết kế cái gì đấy anh em ạ. Đấy, ok. Còn ở đây thì chúng ta có thấy đấy sẽ là ba cái skin của con cáo này, và cái con cáo thì là cái con ở giữa nhá, cái chuỗi hạt của nó là màu đỏ đấy. Đấy, và cái kỹ năng của nó theo như dự đoán thì ở đây liên quan tới là bình máu nha anh em. Thì theo như một số dự đoán ấy thì người ta bảo là cái con cáo này sẽ tăng thêm máu khi mà anh em là dùng cái bình máu nhá. Đấy, ví dụ như là bình máu của anh em là sử dụng thì là sẽ hồi thêm 75 máu đi, thì anh em sẽ hồi thêm là tầm khoảng là 20 tới 30 máu, theo nói chung là theo cấp độ mà. Đấy, có thể là anh em dùng cái bình máu kia thì sẽ lên đó sẽ là 80 90 máu. Đấy, nói chung là nó sẽ cộng là 5, 10 hoặc 15 gì đó thôi, nó cộng theo cái cấp độ của nó thôi anh em ơi. Đấy thì đó mới chỉ là dự đoán thôi nhá. Và cái kỹ năng của nó thì vẫn chưa được tiết lộ, và chắc chắn là trong ngày hôm nay thì có thể là nó sẽ được tiết lộ đó anh em ạ. Đấy, ok thì đó chính là cái con cáo anh em. Con cáo thì nhìn rất là đẹp luôn, nhìn rất là cute dễ thương này. Đấy, nhìn rất là dễ thương nhá. Đấy, ok, nói chung là khi nào ra thì phải quất luôn nha anh em. Đấy, ok thì bây giờ thì mình sẽ mang đến cho anh em đó sẽ là cái khẩu súng mới. Thì cái khẩu súng này có tên đó chính là A1887 nha anh em. Đấy, khẩu súng này có tên là A1887. Và ở đây thì anh em cũng có thể thấy nhé, đây là một cái khẩu súng là shotgun. Thì cái khẩu súng này thì cũng giống như là khẩu Spark 12 rồi khẩu M1014 thôi, nhưng mà cái lượng đạn của nó thì chỉ có là 2 viên ở mỗi băng thôi nhá, 2 viên mỗi băng thôi, và nó bắn 2 viên thì đủ chết một người đó anh em ạ. Đấy thì anh em cũng có thể thấy là trong cái video này thì cái tầm bắn của nó thì rất là xa, và cái sát thương của nó thì rất là cao luôn. Đấy, chỉ cần 2 viên là gục bot luôn anh em. Không biết là mấy con bot này mặc giáp level mấy nữa, nhưng mà mình chỉ cần thấy đấy là bắn 2 viên là đủ gục luôn. Đấy, ok thì ở đây thì hiện tại cái khẩu súng này thì nó đã được đem vào đó chính là bản thử nghiệm rồi nhá. Không biết là cái bản chính của chúng ta có được áp dụng vào hay không, nhưng mà mình chắc chắn với anh em nó sẽ làm bản thử nghiệm đã có rồi. Đấy, ok thì tiếp theo thì mình sẽ nói về thì ở đây thì anh em cũng có thể thấy đó chính là có một cái con dao mới. Đấy, nhưng mà mình cũng chưa biết được đây là cái con dao mới hay là không, tại vì là ở đây mình có đó chính là cái bảng là huy hiệu nha anh em. Cái bảng là những cái huy hiệu sự kiện, thì anh em cũng có thể thấy là cái con dao mới nó nằm ở cái chỗ dưới cùng này. Thì theo như mình nghĩ thì đây có thể là cái huy hiệu thôi anh em ạ, cái huy hiệu để mà đổi quà thôi. Đấy, thì đó cũng chỉ là cái dự đoán của mình, tại vì là mình thấy nó nằm ở trong cái chỗ là cái bảng liệt kê những cái huy hiệu sắp ra mắt mà. Đấy thì cũng có mấy cái đã ra mắt rồi, nhưng mà có mấy cái thì chưa ra mắt. Đấy, ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về đó sẽ là cái liệu tàng hình. Thì như lúc trước thì mình dùng Google Dịch thì nói đây là liệu tàng hình, và sau đó thì mình lên trực tiếp trang cá nhân của Brazil luôn, thì mình thấy đây là cái liệu ngụy trang anh em. Thì cái liệu ngụy trang này nó hoạt động bằng cách rất là đơn giản anh em ạ.
thì nó cũng đặt như là đặt bom keo thôi. Đấy, thì khi mà anh em kích hoạt cái lựu này thì nó sẽ tạo ra một cái người khác, nó sẽ tạo ra một người khác hình như là rất là giống với anh em luôn thì phải. Đấy, và cái người này thì không có tác dụng là bắn đâu nhá. Cái người này thì đứng yên như vậy thôi. Và cái người này thì sẽ đánh lừa cái địch bằng cách đó chính là khi mà cái địch bắn anh em ấy, khi mà cái địch ví dụ như là anh em đang thủ ở cái nhà ở cổng trời đi, thì anh em đặt một cái ngay ở giữa cái cửa luôn, và địch nó vừa nhảy vào thì nó thấy là có người, vậy là nó bắn cái hình mà anh em đặt ra. Đấy, và như vậy thì nó bắn cái đó thì anh em cũng không bị gây thất thương đâu, thì anh em sẽ rút súng ra và bắn địch. Đấy, đó là một cái vật phẩm có thể nói là rất là hay. Đấy, nhưng mà theo như mình nghĩ thì cái hình nhân này thì cũng không chống chịu được quá nhiều đạn đâu. Đấy, nó bắn tầm khoảng 4-5 viên thì có thể là nó sẽ vỡ ra thôi. Đấy, ok, thì đó chính là cái liệu ngụy trang anh em. Thì mình cứ tưởng là nó ngụy trang cho người chơi, ai ngờ đâu thì nó lại tạo ra một cái hình nhân khác để mà đánh lừa kẻ địch. Đấy, đúng là Ghana mà. Rồi, ok, thì mình sẽ nói về cái cây nỏ. Thì ở đây thì như anh em cũng có thể thấy là cái cây nỏ của chúng ta tại sao nó lại nằm ở cái chỗ đấy là những cái khẩu lục như thế này. Đấy, thì anh em cũng có thể xem cái video này. Thì ở đây chúng ta có là nói chung là cái khẩu lục này đấy, thì nó ở đây thì chúng ta có là khẩu SK và khẩu MP40. Rồi cái khẩu nỏ thì khẩu nỏ đã nằm ở cái chỗ là khẩu lục anh em. Đấy, MP40 rồi SK này. Còn khẩu nỏ thì nó vẫn nằm ở cái chỗ khẩu lục. Đấy, không biết là ở bên cái chỗ là phiên bản test này có phải là nó bị lỗi hay là không, hay là cái khẩu nỏ này đã biến thành khẩu lục. Đấy, thì như ở đây thì cái hình này nó rõ hơn nha anh em. Ở đây thì cái hình này nó rõ hơn này, thì anh em cũng có thể thấy đó chính là ở đây thì chúng ta có khẩu lục anh em. Ở đây thì chúng ta cũng có SK rồi MP40 rồi khẩu lục này. Đấy, khẩu lục là khẩu nỏ anh em ơi. Và có bạn thì nói với mình đó chính là ở cái khẩu nỏ này thì nó có thêm một cái ô để cho người chơi gắn lựu đạn vào thì nó mới bắn được ra lửa. Đấy, không phải là như vậy đâu. Đây là cái hình của nó nhá. Nó không có bất cứ một cái ô nào để nói đến cái chuyện đó chính là gắn được là lựu đạn vào nha anh em. Đấy, và nói chung là cái nỏ này nó được làm mới đó chính là bắn ra lửa nha anh em. Và theo như mình thấy thì cái vùng lửa rất là lớn, và mình cũng chưa biết được là cái khẩu nỏ này nó có gây thất thương diện rộng hay là không. Nếu như mà gây thất thương diện rộng ấy, tại vì là ở đây thì người ta test bằng cách đó chính là đấu đơn. Còn nếu như mà người ta thử đấu tem xem bắn có gây thất thương cả toàn đội hay là không. Tại vì là thất thương của nó cũng bị giảm xuống, đó chỉ là còn lại 75 máu thôi. Đấy, ok, theo như mình nghĩ thì có thể là nó sẽ gây thất thương lên tất cả mọi người đang đứng ở cái vùng mà nó nổi em ạ. Đấy, ok, nói chung là chúng ta hãy chờ nó cập nhật vào game đi. Tại vì là đây mới chỉ là test ở đấu đơn thôi, nhưng mà vẫn chưa có người test ở đấu 4, đấu tem. Đấy, cho nên là chúng ta cũng chưa biết được hết tất cả các cái tính năng của cái khẩu nỏ này nha anh em. Đấy, ok, thì ở đây thì mình có thêm một đống cái ván lướt này. Ở đây mình có thêm một đống ván lướt anh em. Thì những cái ván lướt này thì nhìn rất là đẹp anh em ạ. Đấy, thì bye bye anh em và chúc anh em xem video vui vẻ nhá. Nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha anh em ơi.